cái gì chị? Vậy là có cái máy. Rồi nãy em gọi cái gì? Ở đây kia. Mất điện đấy mà. Điện này. Giờ chắc cũng bỏ lâu lắm rồi nhỉ? Khá lâu rồi đấy chị ạ. Giờ bà mang ra sử dụng thì mấy nữa còn mất điện mất tiết còn đấy sử dụng đấy. Này chắc là bị cháy ở trong rồi phải không? Cháy cột đồng rồi đấy nhỉ? Cũng chưa biết được chị ạ. Chị sửa giúp em với nhé.
đây nhá. Vâng vâng, thì về.